cái sân em thường dài cái nong ra góc sân ngồi học những đêm có trăng mọc em chơi cho đến khuya thường là xỉa cá mè hay làm mèo đuổi chuột những lúc mưa sậm hột em bắt cái vòi cau chảy vào giữa chum sâu khi trời dâm em vẽ vẽ cô tiên lặng lẽ giải hoa trên bầu trời thế là bao đồng lúa cứ chín vàng vàng tươi